còn nó phải dẻo, nó không bị đơ nữa. Còn nếu đánh mà không đúng mà trước cái tỉ đây là đó là ủ vậy đó. Là 5 phút. Về đạp xe thì 10 mấy triệu mà, thì tính ra vậy nó cũng được nữa. Tôi sẽ đạp. Tôi sẽ đạp á. Em phát ra rồi, cái đấy khi nào lên cái tầm hết đợt rồi, làm tròn không được mấy xài hết đợt tôi đưa đi đến bố này là bố ba con thằng này bố ba đường đi được rồi lại đi lại mới nhất với đầy củ thì nó khác nhau gì? Còn dơ lên một xíu rồi. Thiết kế rồi nó make chất liệu nó nhẹ hơn, nhanh hơn, giảm tổn thương thì nó nó còn nhẹ hơn cái thằng 24 dạ ba dạ thì đặt ngoài lên. Tiếp theo dơ lại nữa. Ok á. Chạy đâu à? Là đang đi làm đó hả? Hiểu gì sao? Quay nó thôi. Ủa nhưng mình có đi Cần Giờ có hả? Ủa đăng ký hả? Lên kèo với kèo không? Hay hồng chắc nói tính ra anh còn mặc mấy bộ. Giờ có một cái giải ba môn mấy anh em chơi từ hay lên kèo xét kèo để giao uống. 20 cái hả? Dữ vậy? Rồi chắc một cái tủ áo với quần thì thôi mà
Thì ai gọi em xin? Kệ ra. Ơi thì được ok. Rồi sao? Quyết định đi hả? Đi Hà Nội là sao? Vì không có bán. Cô vợ cái chuyện em 230 và nói Ba đóng tiền ba 60.000. Có cái bộ tăng ra nha. Một cái chất liệu mà. Hả? Nó điều là tổ không đây nè. Không để bài nha. Chất liệu cùng mà. Nó sẽ giãn ra không? Tại vì nó cùng size cùng chất liệu á. Thì cái này có 10 triệu nó không chịu cái thử rồi. Thì Vô. đây, cái này nè, cười xem đây. Dễ bị bắt tóc không? Ai cũng đeo hết trơn á, đâu biết lạ đâu. tiếp xúc nhiều người Nó không biết lạ. người nó quen hết là ai cũng quen. Cái con này là nhát, con này là không ai được người là nhát. Nhát, nó dịu nhà giữa, nó nhè răng ra, giữ nó nhè răng. Nhè răng thôi. Rồi. Chờ đó nha. Mới vô tàu ren, còn mà ai nhận làm thì không biết nha. Xử lý thì là xử lý như vậy đó, không có cách nào khác ngoài cách đó đâu. Nhưng mà vấn đề là ai làm ở Việt Nam mà ai làm thì
liền với đang đó hả? Bốn tư phải không? Còn quay này thấy là cái một Đã rồi lấy đồ đắp xe này nên đều đại lý. Sài Gòn đó. Cái này hả? Cái này được không? Hoặc là cái này super card này. Cái super card anh xem. Cái màu xanh nó hợp với cái xe. Có 900 thôi để mua tặng em gái thôi gì. Mắc quá hả? Gớm này. hai chú đẹp quá. Hai gì? Cùi GS với cùi SS mua điều chỉnh điện gì anh? Em xin ý kiến. GS và cùi SS. Cũng biết chút chút. Thịnh cùi GS với lại cùi SS là cùi gì đó Thịnh? Không biết. Không, mình biết rồi nhưng mà cái cùi GS là với lại cùi SS là cái cùi của thương hiệu gì bạn? Có gì mình hỏi thôi lúa không biết bạn có qua ok nha. Xin mình đâu quá anh. Nhà giàu có điều kiện với chơi được anh gì? Không, xe này là chỉ có mấy anh mấy chú. Mấy chú, xe này có mấy chú thôi. Không có ai. Shop mình ở Sài Gòn, ở Bình Thạnh nha, 166 Sài Gòn, xa thì Bình Thạnh nha. Người Việt quá. Em đang chạy 8170 mà giờ chuyển sang Ford chạy khó sao á. À. Trả lời bạn đi. Rút và phút kia con nào đi nhanh hơn à? Con người ai mạnh hơn thì nó nhanh. Hay là mày trả lời review có hay á, mày trả lời nhiều câu được á. Hỏi hay chứ nè. Tất nhiên là rốt nhanh hơn, chứ sao mà fit game nhanh bằng rốt được vậy? Có đĩa ovan 5440 Đó là chắc chắn. lắp cho Shimano không ạ? Có Tùng. Có luôn nha bạn, bạn cứ inbox xếp nào trên này nha. Đây. Ovan 2 đèn mất drive đúng rồi nha, đúng rồi đấy bạn. Đi vệ sinh nhà ta. Biết đi nhưng mà có nghĩa là ở trên lầu rồi nó biết, đây đâu biết. À, Thằng nó quen trên lầu có chút. vậy là hơi cực á. Vậy là phải nốt cái thả ra đây nếu mà khách đông nó rồn chồn. Dạ, nó còn sổ. Có 160 được cái khung. 160 à, 160 chưa mua được cái khung luôn anh ơi. 2 tấn sầu riêng mà không mua nổi khung xa luôn, quá chén. Cái gì mà 2 tấn sầu riêng dữ vậy? Có bị nhầm không? Phi. Không. Đúng rồi. Đúng rồi.
chữ gì sao? Bắt nó phải đó. Nói cái nghề kỹ. Mà cái này quy nhưng mà mày quy ra lúa là còn nhiều rồi đấy nhá. Bắt lúa có 5-6 ngàn hay 10 ngàn gì ký à? 10 ngàn đi. 10 ngàn mất mấy chục tấn. Bên anh có vệ sinh spa xe công an có luôn anh nha. Bên anh có những sự việc xa luôn nha anh. Ký 10. Sốt mình nở nha. Cái này bây giờ này, quay đây này, quay đèn này. Làm tên chủ riêng mà. Rồi. Giàu lắm. Hả? Chưa thấy gì hết. 4 tấn. Qua đi, qua đi. Rồi, ở đây. Rồi, đổ bên. Nghe 4 tấn ghê quá ha. Đó là sầu riêng á, mà quy ra lúa còn nhiều lắm. Thì nếu mà lúa là 30 mấy tấn á. Khủng khiếp. Nhanh hết. Dạ. Lên cái số đó là thôi hả? Dạ đúng rồi, mình phải siết đúng lực đó chứ. Dạ ơi. Dạ. Không dám làm gì đâu. Mua xe nữa đâu? Mua thêm chiếc rồi đó. Đang thiếu. Dạ. Đang thiếu thêm chiếc này này. Nghe không? Này cháu. Dạ. Cháu rể. Mày mua không? Bây giờ chưa. Này còn mấy chiếc rồi mua. Mua sao mà mấy chiếc này? Túi bên con thắm đồng nai nhiều lắm. Người ta đưa chở bằng xe tải còn không? Chở bằng xe bán tải. Chở xe bán tải. Dắt đi đâu ạ? Dắt đi đâu ạ? Dắt đi đâu? Rồi trong ngoài mà cũng mua luôn này. Ngoài phải đi cái xe đó. Ở ngoài đây hè hết ra rồi. Nó ráp luôn này. Một đồ là vừa. À một loại, cũng để một bộ. Một đồ là vừa. Phải kỹ hơn. Phải kỹ không hai. Không ai à? Ủa là nói đúng. Phải kỹ không hai. Người ta là em. Sợ nhanh đi. Có sợ đỡ ra con chiếc xe đâu. Có cái mà đùa đây mẹ không coi sao em có chiếc xe lại.
mày trả lời là mày cứ chắc chắn vậy đi, rồi mày sẽ đúng thôi.